Rồi, xin chào các bạn nha. Hôm nay mình đi tham quan khu bảo tồn tre ở Phú An á các bạn, ở Bến Cát Bình Dương á. Nó nằm trên trên cái trục đường DT 744 á. Tre quá trời luôn các bạn. Ở đây ở đây cũng có tre nè. Mình quay lên cho bạn coi ở trên nè. Mà trong đây người ta trồng tre, người ta bảo tồn luôn á, bảo tồn mấy tre luôn á. Mấy cái gốc tre nè. Mát ghê vậy. Đây là cái khu bảo tồn tre đó. Đó các bạn thấy không đó. Ở trong đây là tre không á. Tre quá trời tre luôn. Đi đâu cũng thấy tre hết. Cây tre đó. Thấy không, ở đây đẹp ghê à. Yên tĩnh nữa, xung quanh là tre không à. Cảnh ở đây rất là đẹp bạn, mát nữa chứ không có nóng đâu. Giờ này mát ghê á. Mình quay ở đây nè, tre không á. Một rừng tre luôn.
Đẹp ghê luôn các bạn ơi. Không có chơi vô đâu được hết. Đẹp quá bạn ơi. Đó, thấy không? Đó, mình đang đi giữa một khu rừng toàn là tre với tre không. Phải nói là đẹp đến ngỡ ngàng luôn đó. Đó, mình quay với bạn coi nè, đẹp lắm. Nên nếu có thời gian mà mình đi check in ở Bến Cát Bình Dương á, mình nên ghé thăm chỗ này một lần cho biết. Đẹp lắm. Mình đứng mình quay một vòng với bạn coi nè. Không chơi vô đâu được luôn á. Mình đi đến rồi, đẹp quá rồi. Xung quanh là tre với tre. Tre quá trời luôn. Bạn thấy không? Đây cái chỗ người ta trồng tre đó bạn. Đó, mình đi vô nè. Đây là mấy cái mỏng đất nhô lên nè, bạn thấy. Tre xung quanh là tre với tre không. Có điều ở đây muỗi nhiều quá bạn ơi. Ban ngày mà muỗi nó đầy hết trơn luôn. Tre không đó. Muỗi nhiều quá. Ban ngày á nha.
ban đêm là nó thiêu mình luôn á. Giờ này ban ngày mà mũi nó bu đầy hết á, ở ban đêm làm sao nữa. Thấy không? Xung quanh là tre với tre không. Mình đi lên cái mỏm đất này. cái ồ đất này, cái này giống như cái ụ mối á. Đấy, chè quá trời luôn. Ở đây muỗi nhiều lắm bạn ơi. Ban ngày vậy nha. Ban đêm ở đây là nó thiêu mình luôn. Đây là một cánh rừng tre. Một rừng tre luôn. Thấy không? Tre với tre không. Mình đi đi tham quan trong đây, có điều do muỗi nhiều quá. Nó ban ngày mà nó bu mình, nó thiêu mình đó. Giống như thiêu mình vậy đó. Mình đi nhanh vô cái đoạn này. Muỗi nhiều quá.